Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay trên BNC Now. Hôm nay mở đầu tháng 7 và chúng tôi tiếp tục mang đến quý vị loạt tin tức vòng quanh thế giới trong ngày qua. Bắt cóc người Do Thái từ một hành vi khủng bố trở thành vũ khí chiến lược khiến nội bộ Israel rạn nứt. Lời cảnh báo được đưa ra, nếu chúng ta đầu hàng, bắt cóc sẽ trở thành cách để đánh bại Israel. Iran nổi giận vì phương Tây không thể tiếp tục đàm phán với châu Âu trong bối cảnh hiện tại, không chấp nhận lối hành động vừa đấm vừa xoa của ông Trump. Ở Mỹ, ông Trump áp lực giờ G để chốt dự luật lớn đẹp đẽ. Quốc hội Mỹ rối tung. Châu Âu sợ Mỹ ôm luôn kho vàng, kêu gọi hồi hương hàng nghìn tấn vàng khỏi New York. Mời quý vị theo dõi trong phần đầu của bản tin Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, có một thứ đang thực sự gây rạn nứt trong lòng Israel lúc này, lại không đến từ kẻ thù bên ngoài, mà là một cuộc tranh cãi nảy lửa ngay trong nội các chiến tranh của họ. Ngay trước cuộc họp mang tính sống còn chiều 30 tháng 6, Bộ trưởng Tài chính Israel, ông Bezalel Smotrich đã lên tiếng phản đối dữ dội thỏa thuận trao đổi con tin với Hamas, cảnh báo nếu chúng ta đầu hàng, bắt cóc người Do Thái sẽ trở thành công cụ toàn cầu. Căng thẳng dâng cao trong nội bộ chính quyền Israel khi Thủ tướng Benjamin Netanyahu chuẩn bị triệu tập nội các an ninh chính trị giới hạn vào 17 giờ chiều 30 tháng 6 theo giờ địa phương để đưa ra quyết định mang tính bước ngoặt, đó là mở rộng chiến dịch quân sự ở Gaza hay ký thỏa thuận ngừng bắn để đổi con tin. Bộ trưởng Tài chính Smotrich tuyên bố, nếu Israel nhượng bộ, thế giới sẽ hiểu rằng không cần bom nguyên tử, chỉ cần bắt cóc người Do Thái là đủ để khuất phục chúng ta. Mỗi đứa trẻ Do Thái sẽ trở thành mục tiêu. Đề xuất hiện tại do đặc phái viên Mỹ Steve Witkoff đưa ra bao gồm việc thả khoảng 10 con tin sống và một số thi thể để đổi lấy 60 ngày ngừng bắn, thả tù nhân Palestine và nối lại viện trợ nhân đạo. Phía Hamas từng ngỏ ý đồng thuận nhưng gần đây đã quay đầu và cứng rắn hơn. Israel hiện kỳ vọng Mỹ sẽ ép Qatar, bên bảo trợ cho Hamas, gây sức ép buộc nhóm này quay lại bàn đàm phán. Trên thực địa, lực lượng phòng vệ Israel cho biết đã kiểm soát 65% Gaza và sẵn sàng chiếm thêm 10% để tạo vùng đệm an ninh. Tổng tham mưu trưởng Israel Eyal Zamir nói IDF đã gần hoàn tất các mục tiêu hiện tại và đã chuẩn bị sẵn sàng cho giai đoạn chiến sự tiếp theo nếu không đạt được thỏa thuận chính trị. Còn về tình hình Iran, trong buổi họp báo mới nhất, người phát ngôn Bộ Ngoại giao nước này, ông Ismail Baghei khẳng định Iran không còn coi trọng đối thoại với châu Âu nếu phương Tây tiếp tục ủng hộ Israel và Mỹ trong các hành động quân sự chống lại Tehran. Ông nói thẳng, không thể đàm phán với một bên vừa bắt tay vừa bấm cò súng. Ông Baghei cho biết trong 2 tuần qua, Iran đã đối mặt với các cuộc tấn công dữ dội từ phía Israel và Mỹ. Hàng chục công dân, bao gồm cả sĩ quan cấp cao, học giả và thường dân đã thiệt mạng. Ông ca ngợi sự đoàn kết dân tộc, gọi đây là một trang sử mới trong cuộc kháng chiến chống ngoại xâm. Phát ngôn viên nhắc lại tội ác hóa học ở Sadat năm 1987, cáo buộc Đức đã giúp Iraq trang bị vũ khí hóa học. Iran từng đề xuất thành lập ủy ban điều tra về vai trò của Berlin nhưng chưa nhận được sự hợp tác đầy đủ. Ông Baghei chỉ trích giám đốc của cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA, Rafael Grossi, vì báo cáo của ông ấy đã tạo ra cái cớ cho Mỹ và Israel phát động tấn công. Tehran cáo buộc cơ quan này đã vượt khỏi sứ mệnh kỹ thuật và trở thành công cụ chính trị. Đồng thời, Iran bác bỏ cáo buộc họ sử dụng chương trình hạt nhân cho mục đích quân sự. Phản ứng trước tuyên bố của Thủ tướng Đức cho rằng Iran tuyên chiến và gọi cuộc tấn công vào Israel là khủng bố, ông Baghei nói, chúng tôi không ngờ những ngôn từ từng được Hitler sử dụng giờ lại được lặp lại bởi chính phủ Đức. Ông tố Berlin và Paris đang tiếp tay cho một chế độ diệt chủng và apartheid, làm mất uy tín của Liên minh châu Âu trên trường quốc tế. Iran đã gửi hồ sơ lên UNESCO về việc các cơ sở giáo dục bị phá hủy và yêu cầu cộng đồng quốc tế không làm ngơ trước hành vi bình thường hóa tội ác. Tehran cảnh báo không thể đặt niềm tin vào Mỹ, vốn vừa đề nghị ngừng bắn, vừa phối hợp tấn công Iran chỉ vài ngày trước vòng đàm phán mới. Sáng họ nói hòa bình, chiều ban hành lệnh trừng phạt mới, ông Baghei chỉ trích. Kết thúc buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran nhấn mạnh, quân đội Iran đã sẵn sàng hoàn toàn bảo vệ đất nước, còn Bộ Ngoại giao Iran sẽ tiếp tục đấu tranh trong khuôn khổ quốc tế để phơi bày bản chất tội phạm có tổ chức của Israel. Tuy nhiên, ông để ngỏ khả năng nối lại đàm phán trong tương lai, nhưng với điều kiện châu Âu phải tự soi gương và thay đổi thực chất. Thưa quý vị, tham vọng củng cố quyền lực, tái định hình nước Mỹ và đặt dấu ấn nhiệm kỳ 2 của ông Trump đang đặt Quốc hội Mỹ vào một cuộc chạy đua căng thẳng trước ngày 4 tháng 7. Tổng thống Donald Trump đang thúc ép Quốc hội thông qua đạo luật lớn nhất trong nhiệm kỳ thứ 2 của ông, One Big Beautiful Bill, tạm dịch là dự luật lớn và đẹp đẽ, đúng dịp Quốc khánh 4 tháng 7. Đây là dự luật trọng tâm trong chiến lược củng cố quyền lực và tái định hình nước Mỹ theo hướng ưu tiên an ninh, năng lượng truyền thống và cắt giảm chi tiêu phúc lợi xã hội. Thượng viện Mỹ đã thức trắng đêm cuối tuần, buộc các thư ký đọc toàn bộ văn bản dài hàng nghìn trang trong vòng 16 tiếng đồng hồ, mở đường cho các cuộc bỏ phiếu được ấn định vào sáng thứ Hai, 30 tháng 6 theo giờ Mỹ. Tuy nhiên, tiến trình vẫn gặp vấp do bất đồng trong nội bộ Đảng Cộng Hòa và sự phản đối quyết liệt từ phe Dân Chủ. Văn phòng Ngân sách Quốc hội CBO cảnh báo, nếu được thông qua, dự luật này sẽ làm thâm hụt liên bang phình thêm 3.300 tỷ đô la trong 10 năm tới.
phe Dân Chủ gọi đây là món quà lịch sử cho giới siêu giàu, còn phe Cộng hòa cực hữu thì lo ngại gánh nặng nợ công. Sự chia rẽ trong cả hai đảng khiến cuộc bỏ phiếu trở thành phép thử quyền lực của ông Trump, đúng vào thời điểm ông ấy muốn ký dự luật để ăn mừng lễ độc lập. Các cuộc khảo sát gần đây cho thấy trung bình 55% người Mỹ phản đối dự luật, chỉ 31% ủng hộ. Nhưng với nền tảng cử tri Cộng hòa trung thành, ông Trump vẫn có thể biến nó thành chiến thắng chính trị đúng dịp Quốc khánh, trừ khi một số thượng nghị sĩ âm thầm bất mãn chọn đứng về phía phản đối vào phút chót. Thưa quý vị, khi quan hệ xuyên Đại Tây Dương trở nên mong manh và nguy cơ xung đột địa chính trị ngày càng hiện hữu, một làn sóng lo ngại đang dâng lên trong lòng châu Âu. Điều gì sẽ xảy ra nếu Mỹ giữ luôn kho vàng của họ? Với hơn 1/3 dự trữ vàng quốc gia đang nằm sâu trong hầm của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ tại New York, các nước như Đức và Ý đang bị thôi thúc phải hành động. Đó là hồi hương hàng nghìn tấn kim loại quý trước khi quá muộn. Nhưng động thái này không chỉ là chuyện tài sản mà là phép thử lớn cho cả lòng tin và cán cân quyền lực tài chính toàn cầu. Hiệp hội Người nộp thuế châu Âu đã gửi yêu cầu chính thức tới các bộ tài chính và ngân hàng trung ương của Đức và Ý thúc giục mang vàng về nước trước khi quá muộn. Hiện nay Đức có hơn 3.300 tấn vàng, Ý có gần 2.500 tấn vàng, nhưng hơn 1/3 trong số này, trị giá khoảng 245 tỷ đô la Mỹ, đang được lưu trữ trong kho của Cục Dự trữ Liên bang Hoa Kỳ Fed tại New York. Việc cất giữ này từng được xem là hợp lý trong thời kỳ chiến tranh lạnh, nhưng nay bị coi là rủi ro. Pháp đã sớm hồi hương phần lớn vàng từ thập niên 1960. Đức cũng từng chuyển 674 tấn từ Paris và New York về Frankfurt vào năm 2013. Tuy nhiên, hiện vẫn còn 37% vàng Đức nằm bên kia Đại Tây Dương. Vào năm 2019, Ý từng đề cập đến vấn đề này nhưng lại cho rằng mối quan hệ lịch sử với Mỹ khiến việc giữ vàng ở đó vẫn chấp nhận được. Nhiều chuyên gia cảnh báo rằng Washington từng phong tỏa 300 tỷ đô la tài sản của Nga nên không loại trừ khả năng làm điều tương tự với châu Âu nếu quan hệ hai bên xấu đi. Việc hồi hương vàng sẽ tăng tính chủ động tài chính và niềm tin vào hệ thống tiền tệ quốc gia. Tuy nhiên, nếu hàng loạt nước ồ ạt rút vàng khỏi New York, điều này có thể gây chấn động hệ thống tài chính Mỹ và ảnh hưởng nghiêm trọng tới vị thế của đồng đô la Mỹ. Vì vậy, châu Âu đang ở thế tiến thoái lưỡng nan. Đó là giữ vàng lại thì rủi ro, mà mang về thì sợ Washington phản ứng. Trong phần tiếp theo của chương trình, mời quý vị cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý sau. Cựu Thủ tướng Campuchia bị lên án vì hành động đóng chiếc đinh cuối cùng vào cỗ quan tài của chính quyền Bê Thông Than. Mỹ tăng cường hiện diện không quân tại pháo đài chiến lược ở Ấn Độ Dương. Người dùng mạng Starlink tại Iran bị phạt đánh roi và án tù. Vì sao tướng Mỹ tuyên bố đánh chiếm Đài Loan là nhiệm vụ bất khả thi? Quái vật 12.125 tấn của Trung Quốc có thể làm thay đổi cán cân hải quân toàn cầu. Nhà máy điện hạt nhân đầu tiên trên mặt trăng sẽ sẵn sàng vào năm 2030. Mời quý vị theo dõi tiếp. Thưa quý vị, cựu Thủ tướng Campuchia Hun Sen vừa qua đã liên tục công kích cá nhân Thủ tướng Thái Lan Paetongtarn Shinawatra. Động thái này đã được các nhà phân tích nhận định là nhằm đánh lạc hướng dư luận quốc tế khỏi vai trò của Campuchia trong các hoạt động lừa đảo xuyên quốc gia, đồng thời làm trầm trọng thêm tình hình chính trị bất ổn ở Bangkok và củng cố vị thế trong nước của ông ấy. Trong buổi phát sóng trực tiếp vào tuần trước, ông Hun Sen cáo buộc bà Paetongtarn xúc phạm vua Thái Lan và đe dọa tiết lộ thông tin gây tổn hại đến gia đình chính trị quyền lực của bà. Động thái này diễn ra sau khi một đoạn ghi âm bị rò rỉ, trong đó bà Paetongtarn gọi một chỉ huy quân đội Thái Lan là một đối thủ và kêu gọi chú Hun Sen không nghe lời những người chỉ trích mình, phát biểu bị xem là quá thân thiện với Campuchia và thiếu tôn trọng giới quân sự Thái Lan. Theo truyền thông Campuchia, ông Hun Sen cũng đe dọa vạch trần gia tộc Shinawatra, bao gồm cha bà là ông Thaksin và người cô Yingluck, cả hai đều là cựu thủ tướng, đồng thời cáo buộc ông Thaksin từng giả bệnh để tránh ra hầu tòa. Ông Hun Sen còn cho rằng các vụ lừa đảo trực tuyến xuyên biên giới có nguồn gốc từ Thái Lan, kêu gọi các tổ chức quốc tế mở cuộc điều tra toàn diện. Abdul Rahman Jacob, nhà nghiên cứu tại Viện La Uy, Úc, nhận định sự rạn nứt nhanh chóng trong quan hệ Campuchia-Thái Lan là điều bất ngờ, đặc biệt khi xét đến mối quan hệ cá nhân gần gũi giữa hai gia tộc cầm quyền. Theo ông, những phát biểu của ông Hun Sen có thể nhằm chuyển hướng dư luận khỏi vai trò của Campuchia trong các trung tâm lừa đảo, khi Tổ chức Ân xá Quốc tế gần đây báo cáo về tình trạng vi phạm nhân quyền tại các trung tâm này. Ông Rahman nhận định, ông Hun Sen có thể đang tìm cách làm mất uy tín của gia đình Shinawatra, nhất là khi họ hiện không còn được giới quân sự và Hoàng gia Thái Lan ủng hộ. Ông nói, ông ấy đang cố gắng đóng chiếc đinh cuối cùng vào cỗ quan tài của chính quyền do Paetongtarn lãnh đạo. Đồng thời suy đoán rằng ông Hun Sen kỳ vọng tình hình biên giới sẽ dịu lại nếu chính phủ hiện tại ở Bangkok sụp đổ. Sofan Ear, phó giáo sư tại trường quản lý toàn cầu Thunderbird thuộc Đại học bang Arizona, Mỹ, cho rằng hành động của ông Hun Sen phản ánh cách thức quen thuộc của ông ấy, đó là sử dụng các phát biểu táo bạo để khuếch trương chính trị nội bộ và khẳng định vai trò khu vực của Campuchia.
những lời đe dọa vạch trần gia tộc Shinawatra và cáo buộc về sức khỏe của Thaksin. Theo ông Ir, dường như có mục đích chiến lược nhằm gia tăng áp lực ngoại giao. Campuchia ngày 30 tháng 6 tuyên bố đình chỉ toàn bộ hoạt động thương mại biên giới với Thái Lan, bao gồm cả xuất nhập khẩu và quá cảnh, sau khi nhận được đề nghị từ phía Thái Lan yêu cầu mở lại một số cửa khẩu. Tổng cục Di trú Campuchia (GDI) thông báo các biện pháp sẽ có hiệu lực cho đến khi chính phủ Thái Lan mở lại toàn bộ các cửa khẩu quốc tế và điểm qua lại đã đơn phương đóng từ ngày 7 tháng 6. Thủ tướng Hun Manet ngay sau đó đã phản hồi công khai, nhấn mạnh rằng Campuchia không khởi xướng việc đóng cửa và đã kiềm chế không đáp trả, dù trước đó đã xảy ra căng thẳng tại khu vực Mom Bay. Chìa khóa để mở lại biên giới nằm trong tay Thái Lan, ông Hun Manet khẳng định. Ông cáo buộc phía Thái Lan, đặc biệt là quân đội, đã tự ý thay đổi giờ hoạt động, áp đặt điều kiện và sau đó đóng toàn bộ biên giới vào ngày 24 tháng 6 mà không có thỏa thuận song phương. Giới chuyên gia cũng kêu gọi Thái Lan nên chủ động khôi phục tình trạng cũ, cho rằng điều này sẽ có lợi trực tiếp cho nền kinh tế Thái Lan và phù hợp với tinh thần hợp tác khu vực. Đến với điểm nóng quân sự, thưa quý vị, một hình ảnh vệ tinh mới đã ghi nhận sự gia tăng đáng kể hoạt động của không quân Hoa Kỳ tại Diego Garcia, căn cứ chiến lược ở Ấn Độ Dương, trong bối cảnh căng thẳng ngày càng leo thang tại Trung Đông và khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Theo nhà phân tích tình báo nguồn mở MT Anderson, các hình ảnh vệ tinh Sentinel-2 do Cơ quan Vũ trụ châu Âu chụp ngày 29 tháng 6 cho thấy ít nhất 4 máy bay ném bom chiến lược B-52, 6 tiêm kích F-15 và 6 máy bay tiếp nhiên liệu KC-135 đã có mặt tại căn cứ này. Diego Garcia nằm cách Iran khoảng 2.200 dặm và cách miền Nam Trung Quốc 3.000 dặm, đóng vai trò là điểm xuất phát an toàn cho các chiến dịch tấn công tầm xa và phản ứng nhanh của Mỹ. Đây là một cơ sở quân sự chung giữa Anh và Mỹ thuộc lãnh thổ Ấn Độ Dương thuộc Anh. Các chuyên gia quân sự nhận định việc triển khai máy bay quy mô lớn tại Diego Garcia có thể là động thái chuẩn bị cho các hoạt động quân sự tiếp theo trong khu vực, đặc biệt là nhằm vào Iran. Các hình ảnh trước đó do công ty vệ tinh Mizar Vision của Trung Quốc cung cấp ngày 25 tháng 6 cũng xác nhận sự hiện diện đáng kể của lực lượng Mỹ tại căn cứ này. Sự hiện diện liên tục và tăng cường của các máy bay chiến lược tại Diego Garcia làm nổi bật tầm quan trọng của căn cứ này trong chiến lược quân sự toàn cầu của Mỹ, đồng thời phát đi tín hiệu mạnh mẽ về sự sẵn sàng can thiệp quân sự trong bối cảnh khu vực ngày càng bất ổn. Quay trở lại Iran, chính quyền nước này hôm thứ Hai 30 tháng 6 đã chỉ trích lập trường thay đổi của Tổng thống Mỹ Donald Trump liên quan đến khả năng dỡ bỏ các lệnh trừng phạt kinh tế đối với Tehran, gọi đó là một trò chơi không nhằm mục đích giải quyết các bất đồng song phương. Phát biểu tại cuộc họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran, ông Ismail Baghei nhấn mạnh, những phát ngôn đó nên được hiểu là trò chơi tâm lý và truyền thông, chứ không được xem là dấu hiệu chân thành cho việc thúc đẩy đối thoại hay tìm giải pháp thực chất cho các vấn đề giữa hai bên. Bình luận được đưa ra sau khi Tổng thống Trump đưa ra các tín hiệu trái chiều về khả năng nới lỏng trừng phạt trong những ngày gần đây, thúc đẩy đối thoại trong khi vẫn tiếp tục gia tăng áp lực kinh tế lên Iran. Tehran cho biết họ sẽ không quay lại bàn đàm phán trừ khi Hoa Kỳ dỡ bỏ toàn bộ lệnh trừng phạt đơn phương được tái áp đặt sau khi ông Trump rút khỏi thỏa thuận hạt nhân năm 2015. Thưa quý vị, chính quyền Iran vừa chính thức ban hành lệnh cấm sử dụng dịch vụ Internet vệ tinh Starlink và áp đặt những hình phạt nghiêm khắc, bao gồm cả đánh roi và án tù đối với người vi phạm. Động thái này diễn ra trong bối cảnh hàng chục nghìn thiết bị Starlink được người dân sử dụng để vượt qua kiểm duyệt Internet, đặc biệt sau khi Tehran gần như cắt toàn bộ kết nối mạng trong cuộc chiến với Israel. Quốc hội Iran đã thông qua luật cấm sử dụng, mua bán, nhập khẩu và phân phối thiết bị Internet vệ tinh Starlink, dịch vụ của công ty SpaceX do tỷ phú Mỹ Elon Musk sáng lập. Luật mới quy định hành vi vi phạm có thể bị phạt tiền, đánh bằng roi hoặc chịu án tù lên tới 2 năm. Dù bị cấm từ trước, ước tính đã có khoảng 20.000 đến 30.000 thiết bị Starlink được người dân Iran mua qua chợ đen với giá hơn 2.000 đô la Mỹ một thiết bị, gấp gần 20 lần mức lương trung bình tại nước này. Các thiết bị này giúp người dùng vượt tường lửa kiểm duyệt của nhà nước. Vào giữa tháng 6, thì giữa lúc cuộc chiến kéo dài 12 ngày với Israel đang diễn ra, chính phủ Iran đã thực hiện gần như cắt đứt hoàn toàn mạng Internet trên toàn quốc. Trong bản cập nhật ngày 22 tháng 6, tình hình vẫn không cải thiện và Iran về cơ bản vẫn ngoại tuyến trên diện rộng. Ngày 15 tháng 6, ông Elon Musk thông báo hệ thống Starlink đã được kích hoạt trên bầu trời Iran. Tuy nhiên, tờ Jerusalem Post lưu ý rằng tín hiệu này là vô dụng nếu không có thiết bị thu dưới mặt đất. Tehran đã đề nghị Liên Hợp Quốc hỗ trợ vô hiệu hóa Starlink. Hội đồng Quy định Viễn thông Iran lên tiếng chỉ trích tình trạng thiếu tiến triển và kêu gọi Mỹ ngắt kết nối. Tuy nhiên, Washington bảo vệ quyền tự do thông tin và phản đối yêu cầu của Iran. Điểm qua tình hình chiến sự Đông Âu đáng chú ý, thưa quý vị, Nga đang tăng tốc chiến dịch quân sự ở miền Đông và Nam Ukraine với các đợt tấn công quy mô lớn dọc tuyến Donetsk, Zaporizhia và những cuộc tập kích liên tục tại Kherson. Tại hướng Krasnoarmeysk, phía tây bắc Donetsk, quân đội Nga đang tiến công trên mặt trận rộng, đặc biệt ở khu vực Novorossiyska. Theo lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Donetsk, Denis Pushilin, ông khẳng định Ukraine rơi vào thế cực kỳ khó khăn khi lực lượng Nga áp sát Krasnoarmeysk,
một nút giao chiến lược của Kiev ở Donbass. Cùng lúc, quân Nga ghi nhận tiến triển ở Chasiv-Yar, vị trí then chốt nằm sát Atomsk ở Bakhmut và trên các bờ kênh đảo Seversky Donetsk Donbass. Việc kiểm soát khu vực này sẽ mở cửa cho đợt tấn công tiếp theo về Sloviansk Kramatorsk, trung tâm kháng cự chủ chốt còn lại của Ukraine ở Donetsk. Ngoài ra, quân Nga cũng đang áp sát Krostinovka, điểm hậu cần lớn của Ukraine. Theo Bộ Quốc phòng Nga, các làng như Novorenka, Chevronaya, Dika, Zaporizhia, Delilevka, Yanta và Siechenko đã nằm dưới quyền kiểm soát của Moscow trong tuần qua. Còn ở Kherson, Nga khẳng định tiếp tục tiến hành các cuộc tập kích vào bờ phải sông Dnipro, khu vực do Ukraine kiểm soát. Theo Thống đốc Vladimir Stando, nhóm trinh sát biệt kích Nga đang hoạt động hiệu quả tại Kizomys, Burunska và Nikolevka nhằm gây bất ổn và thu thập tình báo. Hiện quân đội Nga đã chiếm khoảng 75% tỉnh Kherson, trong khi Ukraine vẫn giữ phần còn lại bao gồm cả thành phố Kherson. Cũng ở châu Âu, thưa quý vị, lần đầu tiên trong lịch sử hiện đại, Đan Mạch mở rộng nghĩa vụ quân sự bắt buộc đối với phụ nữ do lo ngại mối đe dọa ngày càng lớn từ Nga. Theo luật mới vừa được Quốc hội thông qua, mọi công dân Đan Mạch không phân biệt giới tính, khi đủ 18 tuổi sẽ được đưa vào hệ thống bốc thăm nhập ngũ. Trước đây, nữ giới chỉ được nhập ngũ trên cơ sở tự nguyện. Theo AP, động thái này diễn ra trong bối cảnh căng thẳng leo thang ở châu Âu sau chiến dịch quân sự ở Ukraine của Nga. Quân đội Đan Mạch đang tăng cường lực lượng và nâng quân số nghĩa vụ hàng năm lên từ 4.700 lên 6.500 người vào năm 2033. Thời gian phục vụ nghĩa vụ cũng kéo dài từ 4 lên 11 tháng, bao gồm huấn luyện cơ bản và nhiệm vụ thực địa. Chương trình được đẩy nhanh tiến độ từ năm 2027 lên mùa hè năm 2025 với lý do an ninh quốc gia đang bị đe dọa nghiêm trọng. Đan Mạch hiện có 9.000 binh sĩ chuyên nghiệp và đang đặt mục tiêu tăng ngân sách quốc phòng lên hơn 3% GDP, mức cao nhất từ trước đến nay. Tuy nhiên, kế hoạch cũng vấp phải nhiều thách thức về cơ sở vật chất, trang bị không phù hợp với nữ giới và nguy cơ quấy rối tình dục. Dù vậy, chính phủ nhấn mạnh đây là bước đi cần thiết để nâng cao sức mạnh phòng thủ, sẵn sàng tham gia các chiến dịch của NATO và ứng phó trước nguy cơ xung đột quy mô lớn ở châu Âu. Mời quý vị theo dõi tiếp bản tin đến với khu vực châu Á. Thưa quý vị, trong phát biểu mới nhất tại Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế CSIS ngày 29 tháng 6, tướng Ronald Clark, chỉ huy Bộ Tư lệnh Lục quân Thái Bình Dương Hoa Kỳ, khẳng định khả năng Trung Quốc tấn công và chiếm giữ Đài Loan mà không bị ngăn cản là rất thấp. Lý do là eo biển Đài Loan đang bị theo dõi bởi một con mắt không chớp, ám chỉ mạng lưới giám sát và phối hợp quân sự của nhiều quốc gia. Tướng Clark nhấn mạnh, để thực hiện một cuộc đổ bộ quy mô lớn vượt khoảng trống 80 dặm trên biển là vô cùng khó khăn, đặc biệt trong bối cảnh có hàng loạt quốc gia hợp lực ngăn chặn hành vi gây hấn. Mỹ đang xây dựng năng lực phản ứng nhanh ở cấp quân đoàn, chuẩn bị cho tình huống Trung Quốc mạo hiểm vượt biển trong cái gọi là Great Gap Crossing, vượt khoảng trống nước. Ông Clark tuyên bố, mỗi ngày chúng tôi đều tìm cách khiến kế hoạch ấy của Trung Quốc khó khăn hơn, nếu không muốn nói là bất khả thi. Theo tướng Mỹ, Washington đang mở rộng mạng lưới đồng minh từ Anh, Pháp, Đức, Nhật đến Canada nhằm duy trì các đợt tuần tra tự do hàng hải trên eo biển Đài Loan. Những hoạt động này không chỉ là thông điệp răn đe với Bắc Kinh mà còn là một cái bẫy giăng sẵn nếu quân giải phóng nhân dân Trung Quốc liều lĩnh hành động. Tướng Clark kết luận, Trung Quốc không thể nào vượt eo biển một cách êm thấm, thế giới đang dõi theo và sẵn sàng ngăn chặn. Cũng liên quan đến Đài Loan, trong khi không quân Mỹ đang chuẩn bị vứt xó 162 chiếc A-10 Warhawk, dòng máy bay tấn công mặt đất từng gieo rắc nỗi kinh hoàng lên xe tăng Liên Xô, thì một đề xuất gây chấn động được đưa ra, đó là gửi toàn bộ phi đội A-10 sang Đài Loan. Trong bối cảnh Bắc Kinh ngày càng nóng lòng lấy lại hòn đảo dân chủ, đây có thể là quân bài sống còn giúp Đài Bắc chống chọi những đợt đổ bộ đầu tiên từ Trung Quốc. Không quân Mỹ đang lên kế hoạch khai tử toàn bộ 162 chiếc A-10 Warhawk trước cuối năm 2026, đưa chúng vào nghĩa địa máy bay ở Arizona, nơi các chiến cơ huyền thoại sẽ mục nát dưới ánh mặt trời. Nhưng theo các chuyên gia quân sự, đây là một sai lầm chiến lược nghiêm trọng. Thay vì loại bỏ, Mỹ nên chuyển A-10 đến Đài Loan, nơi đang đứng trước nguy cơ bị Trung Quốc tấn công đổ bộ. Nếu chiến tranh nổ ra, Đài Loan sẽ là tuyến đầu phải hứng chịu làn sóng tấn công ào ạt từ lực lượng Trung Quốc. Trong những ngày đầu tiên, khi Mỹ và đồng minh chưa thể can thiệp, lực lượng phòng thủ Đài Loan sẽ bị dồn đến giới hạn. Các máy bay chiến đấu hiện tại của Đài Loan, gồm F-16 cải tiến và chiến đấu cơ nội địa FCK-1, đều bị đánh giá là tầm ngắn, thiếu sức mạnh và không đủ khả năng ngăn chặn hạm đội xâm lược hay các đợt tấn công bằng UAV. Trong tình huống này, thì A-10 Warhawk với thiết kế chuyên biệt để tiêu diệt thiết giáp, khả năng bay chậm, độ bền cao và pháo 30 ly trứ danh GAU-8 có thể trở thành sát thủ đổ bộ hoàn hảo. Một phi đội A-10 đủ sức nghiền nát xuồng đổ bộ, hỗ trợ mặt đất và diệt mục tiêu ở tầm thấp trong điều kiện chiến đấu khắc nghiệt. Ngoài ra, phòng thủ Đài Loan không chỉ là chuyện nội bộ của hòn đảo. Nếu Đài Loan thất thủ, Mỹ sẽ mất đi trung tâm sản xuất bán dẫn chiến lược như TSMC, yếu tố then chốt trong cuộc đua AI toàn cầu, cũng như mất vị thế kiểm soát ở Thái Bình Dương.
Trong khi đó, Trung Quốc vừa đưa vào biên chế vũ khí hải quân chiến lược mới, đó là tàu ngầm hạt nhân mang tên lửa đạn đạo Thai 094A với lượng choán nước lên đến 12.125 tấn, một quái vật dưới lòng biển đủ sức làm thay đổi toàn bộ cục diện sức mạnh hải quân thế giới. Không giống các mẫu tàu ngầm cũ, Thai 094A vừa êm hơn, khó bị phát hiện hơn, vừa có hỏa lực mạnh vượt trội. Với 12 tên lửa đạn đạo JL-2, mỗi quả có tầm bắn lên hơn 7.000 km và đang được nâng cấp lên tên lửa JL-3 tầm xa 10.000 km. Thai 094A đủ khả năng tấn công mọi mục tiêu trên lục địa Hoa Kỳ ngay từ vùng biển gần Trung Quốc. Ngoài năng lực răn đe hạt nhân, con tàu này còn có 6 ống phóng ngư lôi, công nghệ dò tìm bằng sóng vô tuyến và sóng âm kéo dài, mồi bẫy âm thanh và hệ thống chống ngầm, tạo nên lớp lá chắn vô hình chống lại mọi mối đe dọa. Công nghệ chân vịt Palm Jet giúp nó gần như biến mất khỏi radar của đối phương. Giới chuyên gia cảnh báo, với Thai 094A, Bắc Kinh đang tiến gần hơn đến năng lực răn đe hạt nhân dưới biển, ngang bằng với các cường quốc như Mỹ và Nga. Và nếu nhiều tàu ngầm kiểu này cùng hoạt động, đại dương sẽ biến thành mặt trận tàng hình khốc liệt, nơi bất kỳ cuộc va chạm nào cũng có thể thổi bùng thế chiến. Trong khi đó, phương Tây vẫn đang loay hoay với kế hoạch hiện đại hóa hạm đội tàu ngầm, và Thai 094A của Bắc Kinh có thể khiến họ buộc phải tăng tốc hoặc chấp nhận mất thế thượng phong trên biển. Hãng tin TASS của Nga đưa tin, nhà máy điện hạt nhân đầu tiên được lắp đặt trên mặt trăng sẽ sẵn sàng vào năm 2030. Chủ tịch Trung tâm Nghiên cứu Quốc gia Kurchatov, ông Mikhail Kovalchuk, cho biết trong một cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình Rossiya 24. Trước đó, nhà khoa học này từng nhấn mạnh rằng, ai tìm ra được cách cung cấp điện năng trên bề mặt mặt trăng sẽ là người đầu tiên tuyên bố sở hữu mặt trăng. Ông Kovalchuk nói, chúng tôi đã có đầy đủ thiết kế cho các trạm phát điện ngoài trái đất, những thiết bị có thể được triển khai trên mặt trăng. Theo kế hoạch, chúng tôi phải chuẩn bị xong nhà máy điện hạt nhân đầu tiên để đưa lên mặt trăng vào năm 2030. Vào tháng 2, trong phiên họp toàn thể tại Diễn đàn Công nghiệp Tương lai, ông Kovalchuk đã thông báo với Tổng thống Nga Putin rằng Viện Kurchatov phối hợp cùng Viện Hàn lâm Khoa học Nga và Tập đoàn Năng lượng Hạt nhân Nhà nước Rosatom có thể đảm bảo việc vận chuyển và vận hành các đơn vị phát điện chuyên biệt trên mặt trăng nhờ các công nghệ mới phát triển. Trong số đó có cả động cơ plasma không điện cực dành cho tàu vũ trụ trong tương lai, bao gồm các sứ mệnh tới mặt trăng và sao Hỏa. Tờ South China Post đưa tin, trong khuôn khổ chuyến thăm Hồng Kông kéo dài 5 ngày của Hải quân Trung Quốc nhân kỷ niệm 28 năm ngày đặc khu này được trao trả cho Trung Quốc, toàn bộ vé tham quan tàu sân bay Sơn Đồng và các tàu hộ tống đã được đăng ký hết chỉ trong chưa đầy 1 phút. Theo truyền thông Trung Quốc, 2 đợt đầu tiên phát hành vé qua nền tảng WeChat trong ngày 30 tháng 6 đã cháy vé sau chưa đầy 60 giây. Riêng vé tham quan tàu sân bay Sơn Đồng, tâm điểm của sự kiện, được bán hết trong vòng 45 giây. Các suất lên tàu khu trục Trạm Giang và tàu hộ vệ Vận Thành cũng hết sạch sau chưa đầy 30 giây. Tổng cộng có 10.000 vé được phát hành cho công chúng, trong đó 2.000 vé dành riêng cho tàu sân bay Sơn Đồng. Việc đăng ký được mở vào các khung giờ cố định trong ngày và yêu cầu khai báo danh tính theo quy định. Tuy nhiên, nhiều người dùng mạng xã hội đã than phiền quy trình đặt vé phức tạp và đòi hỏi thao tác nhanh chóng đến mức không tưởng. Một số người cho biết chỉ những ai hoàn tất đăng ký trong khoảng 10 đến 15 giây đầu tiên mới có cơ hội nhận được vé. Hệ thống yêu cầu chọn thời gian, nhập mã xác minh và đối chiếu danh tính trước khi hoàn tất giao dịch. Theo quy định thì người đặt vé phải trực tiếp đi tham quan. Khi đến thì cần xuất trình giấy tờ tùy thân hợp lệ và mã QR điện tử để nhận vé cứng. Đây là lần đầu tiên sau 8 năm, một biên đội tàu sân bay của Hải quân Trung Quốc gồm tàu Sơn Đông, khu trục hạm Diên An và các tàu hộ vệ tên lửa ghé thăm Hồng Kông. Trước đó thì năm 2017, tàu sân bay đầu tiên của Trung Quốc là Liêu Ninh từng cập cảng thành phố này. Tàu Sơn Đông được phát triển từ năm 2013 và chính thức biên chế vào năm 2019, sau 7 năm kể từ khi tàu Liêu Ninh đi vào hoạt động. Trong những năm gần đây, Hải quân Trung Quốc đã nhanh chóng mở rộng quy mô, trở thành lực lượng hải quân lớn nhất thế giới về số lượng tàu chiến. Trong đó, tàu sân bay đóng vai trò nòng cốt trong các chiến dịch tác chiến biển xa ngoài vùng ven bờ quốc gia, hay còn gọi là chiến lược biển xanh. Trung Quốc hiện đã đóng xong tàu sân bay thứ 3, Phúc Kiến, dự kiến sẽ đưa vào biên chế vào cuối năm nay. Đây là tàu sân bay đầu tiên của Trung Quốc được trang bị máy phóng điện tử hiện đại. Công nghệ chỉ mới được ứng dụng tại Trung Quốc và Mỹ, giúp máy bay cất cánh hiệu quả hơn so với hệ thống truyền thống. Trong tuần này, Đức Đạt Lai Lạt Ma sẽ có bài phát biểu tại một hội nghị lớn của giới tăng sĩ Phật giáo Tây Tạng. Sự kiện được tổ chức ngay trước sinh nhật lần thứ 90 của Ngài theo dương lịch ngày 6 tháng 7 năm 2025. Giới quan sát cho rằng đây có thể là thời điểm Ngài hé lộ thông tin đầu tiên về người kế vị, chủ đề vốn gây tranh cãi với Trung Quốc. Trung Quốc coi Đức Đạt Lai Lạt Ma là phần tử ly khai và khẳng định sẽ quyết định người kế vị. Ngược lại, ông tuyên bố người kế nhiệm sẽ sinh ra ngoài Trung Quốc và bác bỏ mọi ứng viên do Bắc Kinh chỉ định. Ông cùng các tăng sĩ đang xây dựng một khuôn khổ kế vị theo truyền thống tái sinh Tây Tạng. Bắc Kinh nói sẵn sàng đối thoại nếu ông công nhận Tây Tạng và Đài Loan thuộc Trung Quốc, điều mà chính quyền Lưu Vong bác bỏ. Đức Đạt Lai Lạt Ma phát biểu trong buổi lễ cầu nguyện tổ chức nhân dịp sinh nhật 90 tuổi của ông vào thứ Hai ngày 30 tháng 6.
Tôi sẽ dành phần đời còn lại để phụng sự người khác, với phạm vi, quy mô và tâm nguyện sâu rộng nhất mà tôi có thể đạt tới. Sau ca phẫu thuật đầu gối của Đạt Lai Lạt Ma ở Mỹ vào năm ngoái, nhiều tín đồ Tây Tạng đã liên tục cầu nguyện cho sức khỏe của ngài. Trả lời Reuters, Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ 14 khẳng định bản thân có thể sống tới 110 tuổi. Vị Đạt Lai Lạt Ma đời trước qua đời ở tuổi 58, sớm hơn nhiều so với kỳ vọng. Thupten Ngodrup, quốc sư tối cao Tây Tạng cho rằng việc bàn về tái sinh khi vị tăng còn sống là điều hiếm gặp, song cần thiết trong bối cảnh hiện nay do sự can thiệp ngày càng rõ rệt từ phía chính quyền Trung Quốc. Hội nghị Phật giáo lần này tổ chức lần đầu tiên kể từ năm 2019, quy tụ hơn 100 lãnh đạo tinh thần từ khắp nơi trên thế giới. Đức Đạt Lai Lạt Ma sẽ phát biểu qua video với sự góp mặt của một số nhân vật quốc tế đáng chú ý như nam diễn viên Hollywood Richard Gere, người có mối quan tâm sâu sắc đến Phật giáo Tây Tạng. Theo lịch trình, Đức Đạt Lai Lạt Ma sẽ tham gia lễ cầu nguyện ngày 5 tháng 7 và dự sinh nhật lần thứ 90 chính thức vào hôm sau 6 tháng 7. Ngài sẽ có bài phát biểu kéo dài khoảng 30 phút. Một số quan chức Ấn Độ, trong đó có Bộ trưởng phụ trách công tác Quốc hội Kiren Rijiju, dự kiến sẽ có mặt. Thưa quý vị, có một sự cố hy hữu khiến hàng nghìn người dân Na Uy tưởng chừng đã đổi đời khi hệ thống xổ số quốc gia North-Tipping bất ngờ thông báo rằng họ trúng giải thưởng tiền tỷ, cho đến khi sự thật được phơi bày. Tất cả chỉ là một lỗi kỹ thuật. Theo North-Tipping, hàng nghìn khách hàng đã nhận được thông báo sai lệch về số tiền trúng thưởng sau kỳ quay Eurojackpot vào thứ 6 tuần trước 27 tháng 6, bắt nguồn từ một lỗi chuyển đổi tiền tệ trong hệ thống của công ty. Cụ thể, số tiền thưởng gửi về từ Đức bằng đồng euro đã bị nhân lên 100 lần thay vì chia cho 100 khi chuyển sang đồng Corona Na Uy. Công ty giải thích trong một tuyên bố, lỗi xảy ra trong quá trình nhập mã thủ công vào hệ thống trò chơi. Đây là lỗi toán học nghiêm trọng trong khâu xử lý dữ liệu. Sự nhầm lẫn này khiến nhiều người tin rằng họ đã trúng giải lớn từ vài trăm nghìn đến hàng triệu kroner. Một cặp đôi tại thị trấn Horoi tưởng họ vừa giành được 1,2 triệu kroner, tức là khoảng 120 triệu đô la Mỹ, và dự định sẽ dùng số tiền để cải tạo ngôi nhà. Một số người khác đã nghĩ đến việc đặt vé đi nghỉ dưỡng. Tuy nhiên, North-Tipping xác nhận không có khoản thanh toán nào được thực hiện, dù những con số ảo đã hiển thị công khai trên trang web và ứng dụng của công ty vào tối hôm đó. Sự cố lập tức làm dấy lên làn sóng chỉ trích dữ dội từ phía người chơi, cơ quan chức năng và cả chính phủ. Bộ trưởng Văn hóa Na Uy, bà Lubna Jaffari đã triệu tập một cuộc họp khẩn trong cuối tuần qua nhằm yêu cầu công ty giải trình. Nữ quan chức tuyên bố, một lỗi như thế này không được phép xảy ra, nhất là với một doanh nghiệp nhà nước nắm độc quyền dịch vụ trò chơi có thưởng tại quốc gia này. Hội đồng quản trị cần phải hành động quyết liệt để siết chặt quy trình kiểm soát nội bộ. Trước áp lực dư luận, giám đốc điều hành Thonsi Statuen đã tuyên bố từ chức, khép lại 2 năm đứng đầu North-Tipping. North-Tipping hiện đang chịu giám sát gắt gao sau khi hệ thống máy tính của công ty liên tiếp phát sinh nhiều lỗi kỹ thuật nghiêm trọng trong thời gian qua. Chính công ty cũng thừa nhận rằng đã gặp nhiều trục trặc kỹ thuật suốt 1 năm trở lại đây. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thế giới hôm nay. Thay mặt những người thực hiện chương trình, xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo.